Alex đúng không các bạn ha? Hi guys, welcome back to my livestream. Các bạn nhớ lịch livestream của thầy đó là thứ 2, thứ 4, thứ 6 vào lúc 11 giờ sáng đúng không mọi người? Không biết là hôm nay do kiểu you know the weather change hay sao mà kiểu hôm nay ít người lên xem hơn đúng không mọi người ha? But anyway, it's just so the livestream has been scheduled, so I'm just gonna have to do it, yeah. Alright, và chủ đề hôm nay chúng ta sẽ cùng nghiên cứu với nhau mọi người. Nó một chủ đề thầy nghĩ là cũng khá là gần gũi với các bạn học sinh đúng không mọi người ha? Đó là library. I'm sure like in every school you guys have library of your own. Yeah, you have your own library at school, isn't it? So, let's start with our very first questions everyone. How often do you go to the library? Các bạn đến library có thường xuyên không mọi người? Các bạn có đến thường xuyên không ạ? Ví dụ thầy nhá, thầy thì hiện tại thì thầy không còn đi học nữa cho nên thầy sẽ không có thư viện để đến đúng không? Nhưng mà thầy nhớ hồi xưa ấy mọi người, thầy là học sinh ấy, thầy thường đến thư viện luôn. A regular library goer đúng không? Library goer, một từ rất là hay đúng không các bạn? Đó, so yeah, go to library to study, to hit the books đúng không? Các bạn thể thay thế kiểu để học ấy thì chúng ta thể dùng là to hit the books, kiểu đập quyển sách, đánh quyển sách, hit the gym đúng không? Chúng ta hay có là hit the gym đúng không? Thì mình thể dùng là hit the books, kiểu là đi học các bạn. Yeah. So maybe while you are preparing your answer, I think I'm going to start off by answering myself first. Yeah, my own questions. How often do you go to the library? Well, I'm working right now, so honestly, I don't have, you know, any library to go to. But I remember in the past when I was, you know, a university student, I was a regular library goer. I pop into like every now and then when I needed to hit the books. Yeah, it was like my second home there. Cũng ok đúng không mọi người ha? My second home đúng không? Library was like my second home. I pop into there, you know, every now and then đúng không các bạn? Yeah. Let's go guys. Nào, thầy sẽ thử ghi đáp án của thầy ra nhé mọi người nhé. Thầy không nhớ là nãy thầy nói gì đâu mọi người, nhưng mà thầy sẽ cố gắng ghi ra nhé. Các bạn ơi, chúng ta thử cho thầy đáp án ở bên dưới giúp thầy nha các bạn nha. Thử xem các bạn có cái gì đúng không? Yeah, I am working now, so I don't have any library to go to. But when I was a student, you know, I was a regular library goer đúng không? Library goer, yeah, được không các bạn? Yeah, I went there, you know, like maybe once, you know, 2 or 3 times a week when I needed to hit the book đúng không các bạn? Hit the books, yeah. It was like my second home. Đó, ok không mọi người? Đó. Thầy thì bởi vì thầy đã đi làm rồi cho nên thầy không có thư viện để đến nữa các bạn. Là nên thầy sẽ trả lời như vậy. Có một số cụm thầy nghĩ là cũng khá là hay ho, các bạn thể tham khảo đây. A library goer đúng không các bạn ha? Library goer là một cái người hay đến thư viện đúng không các bạn? A regular library goer. Tại sao thầy dùng thì quá khứ ở đây? Bởi vì thầy đang bảo là hồi xưa khi mà thầy còn là học sinh đúng không? So I was a regular library goer. Yeah. Went there 2 or 3 times a week when I needed to hit the book đúng không các bạn? Hit the book đơn giản nó bằng với là when I need to study được các bạn. Yeah. Study thôi. Đó. To study. Hit the book to study. Các bạn ơi, chúng ta thử cho thầy đáp án đó mọi người. Không có ai cho thầy đáp án đâu mọi người. Ít thế. What's like my second home? Nhà thứ hai của tôi đúng không? Ngôi nhà thứ hai của tôi. Đó. Alright, nào thử cho thầy đáp án nào các bạn ơi. Come on guys. How often do you go to the library? Nếu các bạn không đi đúng không thì chúng ta bảo là không đi đúng không? Bởi vì sao? You know, I feel very comfortable studying at home. I don't feel the need to go to the library. Vé vào thư viện là gì? Library pass. Em phải dùng là library pass, yeah. Trong lúc các bạn đang viết đáp án nha mọi người nhé, thầy sẽ đọc lại đáp án của thầy để các bạn có thể luyện cái cách phát âm đúng không mọi người ha. Và chúng ta
cũng bởi vì đây là học speaking đúng không, cho nên nói sẽ phải nhiều hơn cả viết đúng không mọi người. Nào, thầy sẽ thử nói lại câu đáp án của thầy nhé, và các bạn sẽ cùng follow với thầy nha các bạn nha. How often do you go to the library? Các bạn có thường xuyên tới thư viện hay không đúng không? So I'm working now, so I don't have any library to go to. But I remember when I was a student at university, I was a regular library goer. I went there 2 or 3 times a week. When I needed to hit the books, you know, it was like my second home. Ghé vào thư viện. Quên, thầy đọc nhầm là vé đúng không? Thầy đọc nhầm là vé. Ghé vào thư viện, drop in the library, visit the library đúng không các bạn? Yeah. You can use so many terms for that. Yeah, go to the library, drop in the library, go to the library. Yeah. Visit the library as well. There's so many terms for that, yeah. Nãy thầy đọc nhầm của bạn Cathy đó là kiểu vé đúng không? Thầy đọc nhầm là vé đúng không? Nào. Trời ơi, hôm nay ít người quá các bạn. Come on guys. Sao thế mọi người? Hình như là kiểu TikTok của thầy nó bị flop hay sao nhỉ mọi người? Yes, làm cái gì đâu mà bị flop đúng không các bạn? Có làm cái gì đâu mà bị flop đúng không mọi người hen? So yeah, if you guys don't have any other questions, I shall move on. Nếu các bạn không có đáp án đúng không? Sorry, if you guys don't have any other answer, I shall move on, yeah. Thầy sẽ tiếp tục nha các bạn nhé. Chúng ta sẽ cùng đến với câu hỏi tiếp theo của chủ đề library đúng không mọi người ha? Câu hỏi tiếp theo của chủ đề library. So, when was the last time you went to a library? Các bạn nào mọi người, chúng ta có hay đến, chúng ta có phải là regular library goer không mọi người? Are you guys a regular library goer? Chúng ta có hay đến thư viện không? Nếu mà chúng ta hay đến, chúng ta hãy nói ra lần cuối cùng chúng ta đến là bao giờ đúng không mọi người ha? Đó. Ví dụ là thầy thì thầy không còn đi học nữa cho nên thầy không có thư viện đúng không? Chắc là thầy sẽ nói câu chuyện chắc là tầm khoảng 7 năm trước đấy mọi người ha. Khi mà thầy kiểu vẫn còn đang là sinh viên đấy mọi người. I think I can tell the examiner that story when I was at university being a student, you know. So để thầy thử trả lời câu này nha mọi người nhé. So as I mentioned earlier, I'm no longer a student. I remember the last time I went to a library was like many months ago, back in 2013, so 2015, something like that. I remember that time I needed to like brush up on some research project, you know. So I just like decided to go to library to hit the stacks, yeah. Okay, let's go guys. Thầy không biết thầy vừa nói cái gì các bạn, thầy kiểu cứ lẩm bẩm đó mọi người. Kiểu nhiều khi nó thành phản xạ các bạn. Nào, các bạn chúng ta thử cho thầy đáp án nhá. Cho lúc này thì thầy sẽ ghi đáp án ra nãy thầy nói gì nhá các bạn, thầy cứ lẩm bẩm thôi. Thầy không nhớ kỹ là thầy vừa nói gì. As I mentioned earlier, I am no longer, a student, yeah. But I remember the last time I went to the library was many months ago. Many months ago có nghĩa là many years ago, rất là lâu rồi, a long time ago đúng không các bạn? Many months ago, yeah. At that time, I needed to brush up like some research project, yeah. So I went there with my friends to hit the stacks, yeah. Hit the stacks. Hit the stack đấy mọi người, từ hit the stack này khá là hay này mọi người, chúng ta tham khảo câu này vừa thấy cũng được. Đó. Hit the stack nó có nghĩa là kiểu gọi là get things done thôi mọi người, kiểu học kiểu gọi là thực hiện thôi các bạn. Hit the stacks, yeah. Just go on with the job, just get things done. It's more about like research data, something like that,
Yeah. Hit the stack. Về cơ bản mọi người nó kiểu gọi là thầy đang không biết là tìm cái từ tiếng Việt nó là gì, nhưng về cơ bản thầy đang để thầy xem trên từ điển nó là gì nhá. Nói chung là kiểu bình thường thầy dùng cái từ này nó giống như kiểu là get the things done này. Just get on with the work ấy mọi người, kiểu làm việc đấy mọi người. Đó, hit the stack, yeah. Study, yeah. I mean to study in the library, you know, in the library. Yeah, you can think this, yeah. Thầy thấy ở đây nó ghi là kiểu, you know, study in the library. So yeah, hit the stacks. You guys can use this term here. Hit the stacks, yeah. Some projects, yeah. Push ups on, push up là kiểu gọi là làm đó mọi người. Đó, nghiên cứu thôi, bắt đầu thôi các bạn. Yeah, push up on đúng không? Push up on. Push up đó là kiểu start on some research projects, yeah. Push up on. Đó. Có mấy từ đúng không mọi người ha? Many moons ago đó là a long time ago. Basically just simple like that, a long time ago. Đó. Alright. Many moons ago, a long time ago. Good chưa? Ok. Cho hôm nay kiểu lớp ảm đạm quá các bạn. Cho mọi người đâu hết rồi mọi người. Không ai có câu hỏi gì đâu cho thầy luôn đúng không? Không ai câu trả lời gì cho thầy luôn mọi người. Lớp này làm gì mà ảm đạm vậy các bạn? Yeah, xoay mọi người tóc thầy để nó hơi kiểu bị cồng kềnh đó mọi người ha. Yeah. So, nào, mình sẽ thử trả lời lại nhé các bạn nhé. Trả lời lại với thầy nha mọi người nhé. Do kỹ năng speaking đúng không? Cho nên chúng ta gọi là nên nói nhiều hơn viết đúng không mọi người? So, và các bạn này học lại một số cái term ở đây thầy dùng cũng thầy nghĩ khá là ok đúng không các bạn? Yeah. So, when was the last time you went to a library? Right? So, as I mentioned earlier, I'm no longer a student, but I remember the last time I went to a library was many moons ago, back in 2015. At that time, I needed to brush up on some research projects. So I went there with my friends to, you know, hit the stacks, study in the library. It's a slang term, yeah. Study in the library, yeah. So me and my friend, đúng không? Yeah. Me and my friend. Cũng được đúng không? Me and my friend and my friends, you know, decided to hit the stack, you know, study in library or go to the library to study. Yeah. Okay, that's great, yeah, that's great guys. Được đúng không mọi người? Dễ hiểu đúng không các bạn hen? Yeah. Me and my friends. Nào, tiếp tục cho mọi người nhé. Cho hôm nay ảm đạm quá các bạn. Ít người của mọi người. Ít người xem, ít người tương tác với thầy của các bạn ơi. So, next one everyone. Câu hỏi tiếp theo nha mọi người nhé. So, did you go to the library when you were a child? Các bạn có gọi là đi đến thư viện khi mà các bạn còn bé không mọi người? Yeah. Let me know your thoughts guys. Did you go to the library when you were a child? Thầy thì nhớ là thầy có mọi người, hồi xưa kiểu mẹ thầy đi làm trong cơ quan ấy, cho nên thầy kiểu có một cái thư viện đó. So I spend like you know, most of the time in my mom's company, in a library, yeah. As a kid, you know, you got nowhere to go, so library was the only choice for you, where you can read books or play some board games, yeah. Okay. So, thầy sẽ thử trả lời lại câu này nhé mọi người nhé. Thầy sẽ thử trả lời câu này fully nhé mọi người nhé. Cái này thì nó sẽ liên quan đến trải nghiệm cá nhân của thầy rất là nhiều. và thầy nghĩ là kiểu chúng ta sau này chúng ta đi thi hay gì ấy, chúng ta cũng nên gán cái trải nghiệm cá nhân của mình vào. Nó đừng nói những cái câu trả lời gì nó chung chung ấy. Giám khảo người ta sẽ nghi ngờ là mình học thuộc. Và những câu hỏi chung chung thì ai cũng nói đúng không? Giám khảo nghe người ta rất là chán. Đó. So, did you go to the library when you were a child? Well, yes, of course. I remember when I was like little, my mom, she was working for a phone company, and there was a small library for staff, you know, to relax and to enjoy their free time there. So as a kid, you got nowhere to go, yeah, apart from, you know, that library. So me and my brother, we spent like
most of our time in my mother's company, in the library, and we spend like good couple of hours, browsing the shelves, checking out books. Yeah, I mean, it was very fascinating for children, and I can also play some board games there as well. Ta-da, cũng được đúng không mọi người ha? Có bạn Nguyễn Loan đây đúng không? Yes, I went a couple of times. I had a tight budget at times, so using the library was gì nhỉ em? Was đúng không em? Quá khứ chứ đúng không? Trong lúc các bạn cho thêm câu hỏi thì câu trả lời nhá, thì thầy sẽ ghi hồi nãy thầy vừa nói gì ra nha mọi người nhá. Thầy có thể thầy ghi nó không đúng lắm đâu, tại vì thầy cứ nói thôi. Đó, so yes, yeah, my I often, thầy sẽ ghi ngắn gọn đấy nhá. I often went to the library in my mother's work office. Yeah, văn phòng đúng không? So as a kid you didn't have many choices and places to go, so the library was the only option. Me and my younger brother spent like a good couple of hours browsing the shelves and checking out the books, and we played board games there as well. Ok, đó, như đại loại như vậy đúng không? Của bạn Nguyễn Loan là thầy có xem bạn Nguyễn Loan nhé, nhớ là quá khứ nha em. Yeah, Nguyễn Loan đây đúng không? So yeah, so I went there. Yeah, I went a couple of times. I had a tight budget at the time, so using the library was an economical way to save money and as well as enhance my knowledge. Không cần save money đâu em. To enhance my knowledge đúng không? Đó. Yeah, được chưa? Như này thôi đúng không? Đơn giản như vậy thôi đúng không? Của bạn Kathy Lola là đúng không? Hình như đây bạn học sinh mới đúng không? Đó, bạn này có huân chương luôn này mọi người, có huân chương luôn này đúng không? Nào thầy xem của bạn Kathy có gì nhá. No, actually no, the library in my elementary school was so dull and boring, so I never visited đúng không? Ok, hợp lý đúng không? Yes. So I never visited đúng không? Visited it đúng không? Đó. Ok. Đây là câu trả lời của thầy Alex đúng không mọi người ha? Đó. Chúng ta cùng tập phát âm lại nhé, cùng tập nói chuyện lại với thầy nhé. Do đây là speaking đúng không? Cho nên chúng ta phải nói nhiều hơn là viết đúng không mọi người? Đây câu trả lời của thầy, hồi nãy thầy có trả lời xong rồi thầy viết lại nó ngắn gọn hơn để cho các bạn dễ follow hơn. Did you go to the library when you were a child? Yes, I've often went to a library in my mom's work office. As a kid, you didn't have many choices and places to go, so the library was the only option. I remember me and my younger brother spent a good couple of hours browsing the shelves and checking out the books, and we also play board games as well there. Browsing the shelf là kiểu gọi là xem những cái kệ hàng ấy mọi người, những cái kệ ấy, mọi người, kệ trên sách ấy các bạn. Checking out the books, yeah, gọi là xem sách đúng không? Xem từng quyển sách một, checking out the books, xem sách thôi các bạn. Nó không hẳn là read the books các bạn, mà nó là kiểu xem qua đâu mọi người. Yeah, as a kid you don't find it fancy reading books, do you? Yeah, you only like want to read like, comics or books with a lot of pictures and graphics there. You don't want to read text. Okay, của bạn Nguyễn Loan này. Yes, I went a couple of times. I had a tight budget at that time, so using the library was an economical way to enhance my knowledge. That's good, yeah.
I can read books there. I can do some self-study. Yeah, do some self-study, tự học đúng không? Đó. Của bạn Kathy này. Actually, no, the library in my elementary school was so dull and boring, so I have never visited it. I had never visited it. Visited it ở đây là kiểu nối âm đúng không các bạn ha? I had never visited it. Okay, that's good guys, that's good. Getting better, isn't it? Tốt hơn rồi đúng không mọi người ha? Tốt hơn rồi đúng không? Nào, câu hỏi tiếp theo nhé mọi người nhé. Câu hỏi tiếp theo nhé các bạn. So, how popular are libraries in your country? Thư viện ở nước mình thì mọi người còn nó có nổi tiếng không mọi người ha? Có phổ biến không? Dùng từ phổ biến nó hay hơn đúng không? How popular are libraries in your country? Đó. Ví dụ thầy ấy, mọi người thầy nghĩ là kiểu thầy nghĩ là nó vẫn phổ biến thôi đúng không mọi người? Mặc dù là mọi người kiểu gọi là moving towards ebooks and newspapers, online resources, but I think libraries in our countries are still popular, isn't it? Yeah. Thầy sẽ thử trả lời câu này nhé mọi người nhé. Well, I think libraries in Vietnam are still definitely popular. Although many people they are starting to they shifting towards ebooks and online resources, but I'm sure there's still a place for good old-fashioned libraries. Yeah. Hơi bị vấp một xíu luôn, câu này thầy hơi trả lời vấp hơn một xíu. Nãy thầy kiểu vừa nói xong thầy nghĩ ấy, mọi người nó hơi vấp một xíu. Thử trả lời lại nhá, thầy không biết là thầy trả lời lại có giống như thế không nhá. Thầy sẽ chỉ lại câu này để xem cho nó mượt mà hơn một xíu nha các bạn. So how popular are the libraries in your country? Well, I think they are definitely still popular. Although I'm sure a lot of people they are shifting towards ebooks and online resources, but I'm sure there's still a good place for old-fashioned libraries because basically students they can meet up there and discuss their assignments and stuff. Yeah. Sometimes in-person communications is way more valuable than faster online communication, in my opinion. Đỡ hơn đúng không mọi người? Đỡ hơn một xíu đúng không? Yeah. So, có bạn Kathy Lola đúng không? I would have to say that library is not one of the most favorite place in Vietnam. Okay. Đấy là quan điểm của em đúng không? Nên giải thích ra đúng không? Kathy Lola ha. Nên giải thích ra đúng không? Why do you think so? Because people they read more ebooks and they use online resources and materials now. They don't feel the need to go to the library. Maybe you can use that, Đây thầy sẽ thử ghi lại câu trả lời của thầy nhé. Thầy nghĩ là kiểu nó vẫn phổ biến thôi đúng không mọi người? Students they can meet up and discuss their assignments there, isn't it? So I think libraries are definitely still popular in Vietnam. Yeah. Although I'm sure people are turning to ebooks and online resources. There is always a place for old fashions libraries. Có một cái từ này hay nè mọi người. Brick and mortar đúng không? Brick and mortar libraries. Yeah, you can use this one. Yeah. Ok đúng không mọi người? Đó. Students can meet up and discuss their assignments there rather than sitting
at home and you know, talking via Zoom or Skype via you know, online applications. Yeah. Đó. Thầy không quên, thầy không nên nói cái tên nền tảng ra đâu mọi người. Là tên nền tảng ra TikTok không cho đúng không các bạn? Quên mất. Đó. Nào, cùng xem lại câu này với thầy nhé các bạn nhé. So, libraries, thầy sẽ nói đơn giản thôi. Libraries are definitely still popular in Vietnam, yeah. Although I'm sure people are turning to e-books and online resources, there's always a place for good old-fashioned brick and mortar libraries. Good, nãy thầy thêm một từ good đúng không? For old-fashioned brick and mortar libraries. Kiểu nó luôn luôn có một cái chỗ tốt đi. There's always a good place for old-fashioned and brick and mortar libraries. Brick and mortar đúng không? Brick and mortar nói chung là kiểu gọi là nó bằng tường, bằng gạch ấy các bạn. Brick and mortar, yeah, nó là tường và gạch ấy. Old fashion là một cái library cổ điển đúng không? Đó, yeah. Traditional cũng được, các bạn dùng từ traditional cũng được. So there's always a good place for old fashioned brick and mortar libraries. Brick and mortar libraries, yeah. Kiểu những cái thư viện mà nó theo kiểu cũ này, xong rồi nó bằng gạch các thứ ấy, đúng không các bạn? Brick and mortar, yeah. Xong thầy có giải thích ra, you know, students can meet up and discuss their assignments rather than sitting at home talking via online applications, đúng không? Hơn là kiểu ngồi ở nhà này xong rồi nói chuyện qua những cái phần mềm online, đúng không mọi người? Đó. Các bạn thể nói thêm phần mềm online là gì, nhưng mà do trên livestream thầy không tiện nói cái tên phần mềm ra, TikTok sẽ không đồng ý, đúng không? Mọi người sẽ không hài lòng lắm. Đó, đây có một câu của bạn Nguyễn Loan, đúng không? Thầy xem của bạn Nguyễn Loan nhé. So yeah. Oops. Okay. There we go, mate. Yeah. So street. Để thầy một xíu, thầy chỉnh nó xong rồi đọc một thể nhé. Thì đây dài thế. Okay, so sao nó có bị có chữ 3 này nhỉ? Ok, nào thầy xem ở đây nhá. Của Nguyễn Loan đúng không? I think it's not preferred place for many people, even though it exists in every corner of the country and school. Rất là hay luôn. But there aren't a lot of students. There are a lot of students come to coming đúng không? Who come được hoặc là coming cũng được. Who come and do self-study đúng không? Okay. However, it's a great source of knowledge for university students to do research. Ok, cũng được. Câu trả lời nó kiểu hơi mâu thuẫn một xíu đúng không? Đó. Em bảo nó không phải là một nơi thích đúng không? A great source of knowledge. Ok, cũng được, không có vấn đề gì lắm đâu. Yeah. Đó, hơi mâu thuẫn một xíu, thầy thấy hơi mâu thuẫn một xíu. So, nào, chúng ta sẽ cùng đọc lại với thầy nha mọi người nhé. Đó. Brick and mortar đúng không? Nói chung là kiểu nó bằng gạch thôi các bạn. Những cái nơi gì mà brick and mortar nó là kiểu ví dụ như shop cũng được, brick and mortar stores cũng được các bạn, kiểu những cái nơi mà nó bằng gạch ấy, đúng không? Bằng gạch bằng vữa ấy, nó brick and mortar. That's the meaning of that word. Old fashioned thì traditional các bạn biết rồi đúng không? Nói chung là không có gì cả. Turning to đúng không? Chuyển sang e-books đúng không các bạn ha? Đó, cũng không có từ gì, nó nói chung là khó hiểu đúng không mọi người? Đó. Nào, chúng ta sẽ cùng xem ở đây với thầy nha mọi người nhé. Cùng đọc lại với thầy nha các bạn. How popular are the libraries in your country? Đây là câu trả lời của thầy Alex trước nhé mọi người nhé. Libraries are definitely still popular in Vietnam. Although I'm sure people are turning to ebooks and online resources, there's always a good place for old-fashioned brick-and-mortar libraries. Like students can meet up and discuss their assignments there, rather than sitting at home and talking via online applications, such as bla bla bla. Đó, ví dụ ra đúng không? Nên nói ví dụ ra để cho các giám khảo người ta hình dung được online application ở đây là gì. Đó. Nhưng mà do là thầy đang trên livestream, thầy không tiện nói cái tên nền tảng ra đúng không mọi người? Tiếp theo bạn Nguyễn Loan nhé. I think it's not a preferred place for many people. Okay, it's up to you. Even though it exists in every corner of the country and school, but there aren't many students who come and do self-study here.
However, I think it's a great source of knowledge for university students to do research. A great source of knowledge for university students. Một cái nguồn kiến thức rất là kiểu gọi là lớn, đúng không mọi người? Ok, cái này thầy thấy cũng khá là ổn. Đó. Yeah. It exists in every corner of the country. Nó tồn tại trong mọi cái gọi là ngõ ngách của đất nước và ở trong trường, đúng không? Ok, cũng được đúng không? Every corner of the country and school, but there aren't a lot of students hoặc là many students. Thầy thì ít dùng từ a lot tại nó hơi luyện mồm, đúng không? Mồm nó hơi bị không dẻo lắm khi nói cái từ này. There aren't many students who come and do self-study here. Nói từ here cũng được. Đó. Yeah. However, it's a great source of knowledge for university students to do research. That's good, mate. That's good. Good, yeah? Ok, guys. Rồi, vậy là chúng ta đã kiểu gọi là nghiên cứu xong 4 câu hỏi thuộc chủ đề gọi là library, đúng không? Đây chủ đề library. Bây giờ chúng ta cùng nhìn lại một số từ vựng hay ho ở đây nhé, xem có cái gì hay ho mọi người nhé. Đó. So, đầu tiên thì thầy nói về library hay nói về những cái như kiểu là một cái nơi gì đấy ấy. Cinema goer này, theater goer này, library goer này, ám chỉ là những cái người mà người ta đi ấy, những người đi library. Đó thì hay có những cái từ như vậy. Đó. A regular library goer, hoặc là I'm a regular of the library in my school. Đó, em thấy mọi người để nói thế cũng được. Hoặc là I'm a regular library goer. Đó. Hit the books, các bạn, từ này thì như thầy đã chỉ các bạn rồi. Hit the books, yeah. Đó là học thôi các bạn. Study thôi các bạn. Hit the books. Hit the gym, đúng không? Đi tập gym, đúng không? Hit the books là đi đánh quyển sách, đúng không? Đánh quyển sách có nghĩa là học quyển sách, đúng không mọi người? Hit the books, yeah, to study. Many moons ago, yeah, cái này là a long time ago thôi. Many years ago cũng được. Đó. Many moons ago ám chỉ là a long time ago thôi. Nó không có đơn vị tính là ngày, tháng hay gì cả. Nó chỉ là từ hồi xưa hoặc là lâu lắm rồi. Đó. Brush up on, đúng không? Brush up on là start on, đúng không? Start on là bắt đầu làm một cái gì đấy thôi. I needed to brush up on some research projects. Tôi cần phải bắt đầu một số những cái dự án nghiên cứu, đúng không? Đó. Brush up on some research projects. Ok nhá. Hit the stack, các bạn. Hit the stack nó về cơ bản nó là study in the library hoặc là go to the library to study. Basically you study in the library. You go to the library to study. Alright, hit the stacks. Hit the stacks. Có gì nữa không nhỉ? Hết rồi đúng không? Brick and mortar, đúng không? Brick and mortar là ám chỉ những cái gì mà nó được xây bằng gạch, bằng vữa ấy, mọi người. Và thường là nó hay nói về các cửa hàng này, libraries này, school cũng được mọi người. Brick and mortar libraries, brick and mortar stores, hoặc là physical stores, các bạn, cửa hàng vật lý, đúng không? Hay gọi là brick and mortar physical stores. Physical libraries cũng được, đúng không? Đó. Yeah. Có gì nữa không nhỉ? Hết rồi đúng không mọi người? Không có gì nữa đúng không các bạn? Yeah. That's it man. That's it everyone. So yeah, hôm nay thì hơi ít người xem livestream một xíu. Thầy không biết tại sao các bạn. Không hiểu kiểu thi thoảng kiểu TikTok của thầy nó bị flop, đúng không mọi người? Mặc dù thầy biết là thầy chả làm gì cả các bạn. Thầy chả làm gì. Thầy thậm chí không lướt TikTok luôn đó mọi người. Đó. But anyway, sometimes it happens and you just have to accept the unexpected, isn't it? Yeah, you have to be ready for, challenges coming at you. And sometimes things will get beyond your control and what you can do is just control your emotions. Yeah. Just work on with it and stuff. Yeah, work through that. So yeah, guys, thank you very much. And các bạn nhớ lịch livestream của thầy Alex nhé các bạn nhé. Thứ 2, thứ 4 và thứ 6, đúng không mọi người? Hôm nay sinh viên đi học lại hả thầy? Thế à? Mấy các bạn đi học lại hả mọi người? Sinh viên đi học muộn ha? Yeah. Sinh viên thì chứng tỏ đi học muộn phết nhỉ mọi người nhỉ? Alright guys, thank you very much and I'll see you guys on Wednesday, yeah? Thank you very much everyone. Bye guys, take care everyone. I'll see you guys later. Bye. Xin chào mọi người nha. Mai của em học chiều đúng không? Okay. That's good, mate. Alright, bye guys, take care. I'll see you guys later. Bye mọi người.